Hứa Khải nói, tôi cảm thấy mình như đã kết hôn với cô ấy. Câu nói khiến Đàm Tùng Vận xúc động và cả Internet dậy sóng trong thế giới giải trí, nơi những lời yêu thường được nói ra một cách trực tiếp, thậm chí đôi khi phô trương, thì có những câu nói lại không cần nhấn mạnh chữ yêu nhưng vẫn khiến trái tim người nghe rung động sâu sắc. Và câu nói của Hứa Khải, tôi cảm thấy mình như đã kết hôn với cô ấy, chính là một khoảnh khắc như vậy. Buổi phỏng vấn diễn ra trong không khí thoải mái, không quá nghiêm túc, không có dấu hiệu cho thấy điều gì đặc biệt sắp xảy ra. Người dẫn chương trình hỏi một câu tưởng như rất bình thường, anh cảm thấy thế nào khi làm việc lâu dài với Đàm Tùng Vận? Có thể anh đã có nhiều cách để trả lời, rất vui, rất ăn ý, cô ấy rất chuyên nghiệp, nhưng anh không chọn những câu quen thuộc đó. Anh dừng lại một chút, nhìn xuống, và rồi nói, tôi cảm thấy mình như đã kết hôn với cô ấy. Không khí chững lại, không phải vì câu nói khó hiểu, mà vì nó quá bất ngờ. Không ai cười ngay, không ai phản ứng ngay, chỉ có một khoảng lặng rất ngắn, nhưng đủ để mọi người nhận ra đây không phải là một câu trả lời bình thường. Khi câu nói đó vang lên, Đàm Tùng Vận ngồi bên cạnh. Cô không nói gì ngay, chỉ là ánh mắt thay đổi. Cô quay sang nhìn anh, không phải ánh nhìn trêu đùa, không phải ánh nhìn ngạc nhiên đơn thuần, mà là ánh nhìn bất ngờ, có chút rung động và không hoàn toàn kiểm soát được cảm xúc. Sau đó, cô cười, nhưng đó không phải là nụ cười theo phản xạ, mà là một nụ cười nhẹ, chậm và có gì đó rất sâu. Nếu nhìn kỹ, có thể thấy mắt cô hơi ướt, không phải vì buồn, mà vì câu nói đó chạm đến điều gì đó rất thật trong cô. Anh không nói, tôi yêu cô ấy, nhưng như đã kết hôn, lại mang ý nghĩa lớn hơn rất nhiều. Nó không chỉ là cảm xúc, mà là sự gắn bó, sự quen thuộc và một cảm giác như gia đình. Có thể anh không chuẩn bị trước, nhưng chính vì vậy, câu nói đó lại trở nên chân thật hơn, không qua suy nghĩ quá nhiều, không qua chọn lọc, chỉ là điều anh cảm nhận, được nói ra, không hoa mỹ, không cầu kỳ, nhưng lại rất gần gũi, bởi vì kết hôn không chỉ là một sự kiện, mà là trạng thái ở cạnh một người đủ lâu, đến mức không còn cảm giác xa lạ. Phần 5, Internet bùng nổ khi một câu nói lan rộng khắp nơi. Ngay sau khi đoạn clip được đăng tải, mạng xã hội gần như nổ tung. Hứa Khải kết hôn Đàm Tùng Vận, câu nói gây sốc của Hứa Khải, phản ứng của Đàm Tùng Vận, tất cả nhanh chóng chiếm lĩnh bảng tìm kiếm. Đây không phải lời nói đùa, không ai nói vậy nếu không có cảm xúc thật. Ánh mắt của cô ấy là câu trả lời. Fan bắt đầu soi lại cách anh nói câu đó, tông giọng, ánh mắt và phản ứng ngay sau đó. Kết luận chung, anh ấy không đùa. Phần 6, góc nhìn sâu hơn khi tình cảm vượt qua định nghĩa thông thường. Có thể họ chưa công khai, có thể chưa xác nhận, nhưng câu nói đó cho thấy một điều, mối quan hệ của họ không còn ở mức bình thường. Như đã kết hôn, nghĩa là quen với sự hiện diện của nhau, không cần giải thích quá nhiều, hiểu nhau trong những điều nhỏ nhất. Không phải ai cũng có thể tạo ra cảm giác đó, nó không đến từ thời gian ngắn, mà đến từ sự tích lũy của rất nhiều khoảnh khắc. Kết, một câu nói đơn giản, nhưng đủ để thay đổi tất cả. Câu nói của Hứa Khải không phải là một lời tuyên bố chính thức, nhưng lại có sức nặng hơn rất nhiều lời công khai khác. Bởi vì nó không chỉ nói về hiện tại, mà nói về cảm giác lâu dài. Còn Đàm Tùng Vận, cô không cần trả lời, ánh mắt của cô hôm đó đã nói thay tất cả, rằng đôi khi, tình yêu không cần được gọi tên, chỉ cần một người nói, ở bên em, anh đã có cảm giác như một gia đình. Và có lẽ, chính điều đó đã khiến cả Internet không chỉ xôn xao mà còn thật sự rung động. Buổi phỏng vấn kết thúc, tiếng máy quay dừng lại, ánh đèn dịu đi, mọi người lần lượt rời khỏi phòng, không khí náo nhiệt ban nãy dần tan biến, chỉ còn lại Hứa Khải và Đàm Tùng Vận ở lại phía sau. Không ai nói gì trước, căn phòng trở nên yên tĩnh đến mức có thể nghe thấy cả nhịp thở. Cô đứng đó, hai tay đan vào nhau, anh đứng cách cô không xa, nhưng cũng không tiến lại ngay, giữa họ là một khoảng cách rất nhỏ, nhưng lại đầy cảm xúc chưa được nói ra. Cuối cùng, Đàm Tùng Vận lên tiếng, giọng cô nhẹ nhưng không còn hoàn toàn bình tĩnh. Anh không nên nói như vậy, không phải trách móc, không phải giận, mà là một câu nói chứa nhiều cảm xúc hơn những gì lời nói có thể thể hiện. Hứa Khải nhìn cô, ánh mắt không né tránh, anh chỉ nói điều anh nghĩ, không giải thích thêm, không rút lại, chỉ là một câu nói đơn giản, nhưng chắc chắn. Đàm Tùng Vận cúi đầu, 1 giây, 2 giây, rồi nước mắt rơi, không ồn ào, không khóc thành tiếng, chỉ là những giọt nước mắt, lặng lẽ, không phải vì buồn, mà vì câu nói đó quá thật, quá gần với điều cô cảm nhận, và quá lâu rồi không ai nói ra điều đó. Có những cảm xúc, khi được chạm đúng, sẽ không thể giữ lại. Lần này, Hứa Khải không đứng yên nữa, anh bước tới, chậm nhưng dứt khoát, dừng lại trước mặt cô, không ôm, không làm điều gì quá lớn, chỉ là đưa tay lên, nhẹ nhàng lau đi giọt nước mắt trên má cô. Anh nói, nếu em thấy áp lực, anh có thể không nói nữa. Giọng anh rất nhẹ, như sợ làm cô tổn thương thêm. Cô lắc đầu, không phải. Cô ngẩng lên, nhìn thẳng vào anh, giọng vẫn run, nhưng rõ ràng hơn. Em chỉ không nghĩ anh sẽ nói ra, không còn né tránh, không còn vòng vo, chỉ còn lại hai người đối diện với điều họ đã giữ trong lòng từ rất lâu.
Anh khẽ hỏi, vậy em nghĩ gì? Cô không trả lời ngay, nhưng lần này cô không quay đi, ánh mắt họ gặp nhau, không cần giải thích, không cần định nghĩa, chỉ là một sự hiểu, đã tồn tại từ lâu, khi cảm xúc không thể giấu nữa, cuộc trò chuyện đó không có người thứ ba, không có máy quay, nhưng có lẽ đó là khoảnh khắc quan trọng nhất giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Không phải khi họ đứng trước công chúng, mà là khi một người nói ra điều thật lòng và người kia không còn né tránh bởi vì có những giọt nước mắt, không phải vì đau mà vì cuối cùng cảm xúc đã được nhìn thấy, và có lẽ từ khoảnh khắc đó mọi thứ giữa họ đã không còn như trước nữa. Căn phòng vẫn yên tĩnh, không còn tiếng cười, không còn ánh đèn, chỉ còn lại hai con người và một sự thật không thể né tránh nữa. Sau khi nói ra tất cả, không khí giữa họ không trở nên nhẹ hơn, ngược lại, nó trở nên thật hơn. Hứa Khải nhìn cô, lần này không còn do dự, chúng ta đã như vậy từ rất lâu rồi, đúng không? Không phải câu hỏi cần câu trả lời, mà là một sự thừa nhận. Đàm Tùng Vận im lặng vài giây, rồi khẽ gật đầu, một cái gật đầu rất nhẹ, nhưng đủ để thay đổi mọi thứ. Khoảnh khắc đó, khoảng cách giữa họ, dù chỉ là vài bước, dường như biến mất. Anh tiến lại gần hơn, không phải vội vàng, không phải bốc đồng, mà là một bước đi chắc chắn. Anh không muốn chỉ dừng lại ở cảm giác đó, giọng anh trầm, nhưng rõ ràng, anh muốn thật sự ở bên em. Đàm Tùng Vận nhìn anh, ánh mắt không còn né tránh, không còn lúng túng, chỉ còn lại một sự bình yên, rất rõ, chúng ta đã ở bên nhau từ lâu rồi. Cô khẽ nói, chỉ là bây giờ mới dám thừa nhận thôi, không có lời tỏ tình kiểu phim ảnh, không có câu nói hoa mỹ, nhưng có một điều rất thật. Anh đưa tay ra, không ép buộc, không vội vàng, chỉ là một lời mời. Cô nhìn bàn tay đó, chỉ trong một giây, rồi đặt tay mình vào tay anh. Khoảnh khắc đó, không có ai chứng kiến, nhưng lại là điều chân thật nhất, không phải vì họ chưa từng gần nhau, mà vì lần đầu tiên, họ chọn nhau một cách rõ ràng. Hứa Khải siết nhẹ tay cô, không mạnh, nhưng đủ để cảm nhận được anh sẽ không buông. Còn Đàm Tùng Vận, cô không rút tay lại, mà khẽ siết lại, như một cách đáp lại, em cũng vậy. Không có công bố, không có thông báo. Sau đêm đó, mọi thứ dường như vẫn bình thường. Họ vẫn làm việc, xuất hiện trước công chúng, trả lời phỏng vấn, nhưng có một điều đã thay đổi, họ không cần tránh ánh mắt nhau, không cần giả vờ, chỉ là đồng nghiệp, mọi thứ vẫn nhẹ nhàng, nhưng thật hơn trước, một cái nhìn lâu hơn, một nụ cười không cần che giấu, một sự quan tâm không còn quá cẩn trọng, không ai nói ra, nhưng ai cũng cảm nhận được, họ đã khác. Khi tình yêu không bắt đầu bằng lời tỏ tình, mà bằng sự dũng cảm. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không bắt đầu bằng một lời tỏ tình rực rỡ, mà bắt đầu bằng một câu nói thật lòng, một cuộc trò chuyện đầy nước mắt và một quyết định không thể trì hoãn nữa. Họ không yêu từ đầu, họ đã yêu từ lâu, chỉ là đến khoảnh khắc đó, họ mới đủ dũng cảm để nói chúng ta thuộc về nhau. Lần đầu xuất hiện khi họ không còn đứng cạnh nhau với tư cách đồng nghiệp, đó là một buổi sự kiện lớn, ánh đèn rực rỡ, hàng trăm ống kính hướng về sân khấu, tên của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận xuất hiện trong danh sách khách mời. Ngay lập tức, cộng đồng mạng dậy sóng. Trước đó, họ luôn xuất hiện cách nhau một khoảng hoặc cùng khung hình, nhưng giữ khoảng cách. Nhưng lần này, mọi thứ đã khác. Họ bước ra, cùng nhau, không quá sát, không phô trương, nhưng rõ ràng không còn là hai đường thẳng song song. Khi đứng trước ống kính, Hứa Khải quay sang nhìn Đàm Tùng Vận, không phải ánh nhìn xã giao, mà là ánh nhìn quan tâm, bình tĩnh và đầy sự bảo vệ. Cô nhìn lại, không né tránh, không lúng túng, chỉ khẽ cười, một nụ cười rất nhẹ, nhưng đủ khiến cả khán phòng như nổ tung. Không ai hỏi, không ai cần họ nói, nhưng trong khoảnh khắc đó, tất cả đều hiểu, họ không còn che giấu nữa. Áp lực dư luận khi tình yêu trở thành tâm điểm. Ngay sau sự kiện, mạng xã hội bùng nổ, rất nhiều người nói cuối cùng họ cũng ở bên nhau, đây là cặp đôi thật sự đẹp, chờ ngày này lâu rồi. Nhưng không phải tất cả đều như vậy, cũng có những tiếng nói khác, chỉ là chiêu trò, liệu có bền không, họ có chịu nổi áp lực này không? Trong giới giải trí, yêu công khai không chỉ là hạnh phúc, mà còn là một cuộc thử thách, từng hành động nhỏ bị soi, họ đứng gần nhau bao nhiêu, ai nhìn ai trước, ai chủ động hơn, không còn là hai con người bình thường, mà là hai cái tên đang bị đặt dưới kính hiển vi của hàng triệu người. Không né tránh nhưng cũng không phô trương. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không tổ chức họp báo, không đưa ra tuyên bố dài dòng, họ chỉ tiếp tục xuất hiện cùng nhau, một cách tự nhiên. Trong một sự kiện khác, anh khẽ kéo ghế cho cô chỉnh lại cổ áo cho anh, những hành động rất nhỏ, nhưng trong bối cảnh đó lại mang ý nghĩa rất lớn. Khi được hỏi trực tiếp hai người đang hẹn hò đúng không, Hứa Khải chỉ trả lời chúng tôi đang ở một trạng thái rất tốt, còn Đàm Tùng Vận khẽ nói chúng tôi không muốn giải thích quá nhiều, nhưng cũng không muốn phủ nhận, không xác nhận hoàn toàn, nhưng cũng không che giấu. Trong một thế giới đầy áp lực, họ không chọn cách dễ dàng, họ không phủ nhận để tránh rắc rối hay công khai quá mức để gây chú ý, mà chọn một con đường khó hơn, ở bên nhau, một cách bình tĩnh. Họ không cố gắng khiến người khác tin, chỉ cần họ tin vào nhau. Họ không phải cặp đôi hoàn hảo, nhưng họ chân thật, kiên định và không buông tay. Khi tình yêu bước ra ánh sáng,
và vẫn đứng vững. Lần đầu xuất hiện cùng nhau không phải là kết thúc, mà là bắt đầu của một hành trình mới. Một hành trình có ánh đèn, có áp lực, có nghi ngờ, nhưng cũng có sự lựa chọn ở lại. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không nói quá nhiều về tình yêu của họ, nhưng qua từng ánh mắt, từng hành động, họ đang chứng minh một điều: tình yêu thật sự không phải là khi không có áp lực, mà là khi có áp lực, họ vẫn không buông tay.